Xin chào tất cả các anh chị và các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Video tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho các anh chị là cách chỉnh chỉ của máy bắt sổ 4 chỉ nhé. Bây giờ mình sẽ chạy thử lên một miếng vải thử nha các bạn nhé. Đây mình đã chạy lên một cái miếng vải thử này các anh chị này. Khi chúng ta chạy xong thì chúng ta phải kiểm tra xem là cái đường chỉ chúng ta nó phải thật sắc nét và ok. Nếu mà cái đường chỉ chúng ta nó không được đẹp, nó bị căng chỉ hay là cái bản chỉ chúng ta nó không được đẹp thì các anh chị phải điều chỉnh lại cái chỉ chúng ta, làm sao để khi chúng ta bắt ra được một cái hàng nó phải ok, nó phải sắc nét như thế này nhá. Đây là cái hàng của mình vừa chạy xong. Thì đây là mặt trên của chỉ bắt sổ chúng ta nhé. Thì các anh chị nhìn thấy cái bản chỉ nó rất chi là đẹp này, nó rất phẳng này. Và cái chỉ móc trên và chỉ móc dưới của chúng ta này, nó đan đúng sườn của bờ vải chúng ta nhé. Đó, nó không bị kéo lên kéo xuống. Đó, các anh chị nhìn thấy là cái móc trên là chỉ màu đen và cái móc dưới chỉ màu trắng này. Thì hai cái sợi chỉ nó thắt nút là nó đúng cái sườn của cái mép vải này, nó không bị kéo xuống hoặc là kéo lên. Và chúng ta sẽ lật xuống ở bên phía dưới cái chỉ kim của chúng ta này. Các anh chị nhìn thấy kim trong và kim ngoài chúng ta này. Đấy, chấm rất đều. Thì cái chỉ kim của vắt sổ của chúng ta nó thắt nút ở bên dưới phần nhiên liệu nhé. Các anh chị nhìn thấy nhé, rất đẹp, rất đều. Thì bây giờ mình sẽ mô phỏng một số cái vấn đề chúng ta thường gặp khi chúng ta chỉnh chỉ không được ở cái máy bắt sổ này nhé. Muốn chỉnh chỉ được máy bắt sổ thì các anh chị nhìn thấy trên máy chúng ta nó có 4 cái đồng tiền này. Thì cái đồng tiền ở bên phía trong, ở bên phía tay trái chúng ta là chỉ kim ngoài, và cái đồng tiền thứ hai là chỉ kim trong, và cái đồng tiền thứ ba này là của chỉ móc trên, và cái đồng tiền ngoài cùng này là của móc dưới nhé. Thì khi chúng ta chỉnh chỉ thì chúng ta chỉnh ở 4 cái đồng tiền này. Đó, các anh chị chỉnh làm sao cho nó phải đều, làm sao cho nó phải đúng ok thì các anh chị mới có được cái bản chỉ đẹp. Thì trong cái trường hợp cái máy của mình cái bản chỉ đang đẹp thì mình sẽ giả dụ bây giờ mình sẽ lấy cái chỉ kim ngoài ra, lấy lỏng chỉ kim ngoài ra. Đó, để sau khi mình lấy lỏng cái chỉ kim ngoài ra, mình chạy thì xem nó có hiện tượng như thế nào nha các anh chị nhé. Đó. Thì đây, sau khi mình đã lấy chỉ kim ngoài ra rồi thì các anh chị lật xuống phía dưới này. Sau khi mình đã lấy lỏng cái chỉ kim ngoài ra thì đây là cái chỉ ở mặt trên này. Đấy, mặt chỉ kim chỉ trên này thì mình nhìn vẫn là ok, vẫn là tương đối nhá. Rồi bây giờ mình sẽ ngửa xuống mặt dưới. Đó, thì các anh chị nhìn thấy cái đường thắt nút của cái chỉ kim chúng ta bên dưới này nó đang bị lỗi chỉ dưới nhá. Tức là cái chỉ trên chúng ta lỏng quá thì cái chỉ móc, đấy, cái chỉ móc dưới của chúng ta này, cái sợi chỉ trắng nó sẽ kéo cái chỉ kim chúng ta xuống. Các anh chị nhìn thấy nó bị nhe cái chân chỉ ra này. Và các anh chị sẽ bây giờ mình sẽ vén cái đường may ra này. Đó, và cái đường may của chúng ta nó bị nhe chỉ, nó bị lỏng chỉ này nhá. Trong cái trường hợp này là cái hàng chúng ta không đạt yêu cầu này. Đó. Rồi trong cái trường hợp mà cái chỉ kim của chúng ta nó bị lỏng thì các anh chị chỉ cần siết cái đồng tiền chỉ kim ngoài này chúng ta vào này. Đó, chúng ta chỉnh từ từ. Rồi sau khi mình siết vào rồi thì mình sẽ chạy thử nha anh chị nhé. Đó, và mình lật xuống phía dưới này. Đó, thì các anh chị nhìn thấy là cái đường chỉ thắt nút của cái kim ngoài chúng ta này rất là ok này. Các anh chị nhìn thấy nó rất đều này, nó không còn cái hiện tượng như bị nhe cái chân chỉ ra như lúc nãy nữa. Đó. Trong cái trường hợp như lúc nãy là cái chỉ kim ngoài chúng ta đang bị lỏng nhá. Rồi thì bây giờ mình sẽ làm cho cái chỉ kim, tức là cái đồng tiền thứ hai là kim trong chúng ta lỏng ra thì xem nó có hiện tượng như thế nào và chúng ta khắc phục như thế nào nhé. Mình xả lỏng ra và mình chạy thì xem nó có hiện tượng như thế nào nhé. Đó. Rồi thì khi mình xả lỏng cái chỉ kim trong này ra, đó thì các anh chị nhìn thấy ở phía dưới này cái chỉ kim trong của chúng ta này, đó, nó đang bị quá lỏng này, quá lỏng này. Và mình sẽ nhìn lên phía trên này. Đó thì các anh chị nhìn thấy là cái đường chỉ của chúng ta này, đây cái chỉ kim trong của chúng ta này. Đấy, nó đang bị bồng mà mình có dùng tay mình có thể rút lên được nhá. Đó. Khi chỉ kim trong chúng ta nó lỏng này thì các anh chị nhìn thấy nó bị cái hiện tượng là cái đường chỉ này thắt nút chúng ta nó đang bị rối ở bên dưới này. Đó.
Trong cái trường hợp mà các anh chị nhìn thấy cái chỉ kim trong của chúng ta nó, khi chúng ta chỉnh nó đã ok rồi, thì các anh chị nhìn thấy cái chấm của nó này, nó rất là nhỏ và đều này. Đó, chấm rất bé, rất nhỏ này, rất đều này. Và trong cái trường hợp mà cái máy của chúng ta nó bị lỏng như thế này, đấy, chúng ta xả lỏng cái chỉ kim trong ra, thì các anh chị nhìn thấy này, cái chấm nó rất to này, rất bồng, rất to này. Thì trong cái trường hợp này thì cái chỉ của chúng ta nó đang bị lỏng quá, thì các anh chị trong cái trường hợp này thì chúng ta chỉ cần siết cái đồng tiền của kim trong này vào. Đó, theo chiều kim đồng hồ chạy, tức là chúng ta vặn nó căng vào nhé. Thì sau khi mình đã vặn cho cái chỉ này nó chặt vào rồi, thì mình sẽ chạy xem nó có hiện tượng như thế nào nhé. Đó. Thì các anh chị nhìn này, thì khi mình vặn vào thì trong cái trường hợp là chúng ta kéo đây, các anh chị khi chúng ta chạy này, chúng ta thấy căng này, thì tức là cái chỉ này mình đang cho chặt quá. Đó, thì mình lại tiếp tục mình lới lỏng nó ra, và chúng ta sẽ kiểm tra xuống mặt dưới này. Đó, thì các anh chị nhìn thấy cái chỉ thắt nút ở cái kim trong của chúng ta này nó rất bé này. Đấy, cái chỉ, các anh chị nhìn thấy cái chỉ kim trong của chúng ta thắt nút ở bên phía mặt dưới mà nó càng bé, thì tức là cái chỉ kim của chúng ta nó càng chặt, mà nó thắt nút. Đấy, các anh chị nhìn thấy cái chấm nó bên dưới nó càng to, thì tức là cái chỉ này của chúng ta đang bị lỏng. Ở trong cái trường hợp này là nó thắt nút đang bị nhỏ, tức là nhỏ hơn so với lúc nãy. Và mình cầm cái hàng mình kéo là có hiện tượng là bị căng chỉ, thì chúng ta chỉ cần là lới cái chỉ này ra một chút xíu nữa là ok nhá. Rồi thì tiếp theo thì mình sẽ chỉnh đến hai cái chỉ móc này. Thì khi hai cái chỉ móc trên và cái chỉ móc dưới của chúng ta chỉnh nó ok rồi, thì khi chúng ta bắt sổ này, thì các anh chị nhìn thấy cái bản chỉ, tức là cái đường thắt nút của cái chỉ móc trên và cái chỉ móc dưới của chúng ta nó sẽ nằm đúng sườn của nhiên liệu nhé. Đó, đúng cái sườn của cái nhiên liệu này. Đó, khi chúng ta điều chỉnh mà cái chỉ móc trên móc dưới của chúng ta nó không cân bằng nhau, thì nó sẽ, một là nó sẽ bị cái chỉ móc trên chúng ta nó lòi lên, hoặc là cái chỉ móc dưới của chúng ta nó sẽ bị kéo xuống mà phía mặt dưới này nhé. Thì bây giờ mình sẽ cho cái chỉ móc dưới thì chúng ta nó sẽ kéo lên trên cái chỉ móc trên này, thì bằng cách là mình sẽ siết chặt cái chỉ này vào. Đó, trong cái trường hợp cái chỉ móc trên chúng ta nó bị chặt. Đó, và cái chỉ móc dưới chúng ta nó bị lỏng, thì nó sẽ gặp cái hiện tượng như thế nào nhé. Đó, thì đây chính là cái bờ bắt sổ mình vừa chạy lên. Thì các anh chị nhìn thấy đây là cái mặt chỉ trên. Đấy, mặt móc trên này, tức là sợi màu đen này. Đó, thì các anh chị nhìn thấy là cái sợi chỉ trắng, tức là cái chỉ của cái móc ngoài này, nó đang bị lòi lên phía trên như thế này nhé. Đó, lòi lên phía trên như thế này. Thì cái trường hợp này thì là do cái chỉ móc trên này của chúng ta chặt, và cái chỉ móc ngoài chúng ta lỏng quá. Khi cái chỉ móc ngoài chúng ta chặt thì nó sẽ lôi cái chỉ móc trên chúng ta đã chặt quá, nó sẽ lôi cái chỉ móc ngoài, tức là cái chỉ dưới chúng ta lên trên như thế này. Đó, thì trong cái trường hợp như thế này thì chúng ta chỉ cần xả cái chỉ kim xả cái chỉ móc trên chúng ta ra. Đó, cái đồng tiền thứ hai từ ngoài vào, và chúng ta sẽ siết cái đồng tiền này, siết cái đồng tiền móc ngoài này của chúng ta vào một chút nữa, và chúng ta kéo hai cái sợi chỉ chúng ta nó phải tương đối nhau. Đó, thì bây giờ mình sẽ chạy thử vào hàng nhé. Đó, thì bây giờ nó vẫn đang gặp cái tình trạng là cái chỉ móc trên chúng ta đang bị kéo chỉ móc dưới lên. Đó, thì chúng ta lại chỉ cần lới lỏng cái chỉ này ra này. Đó, lới lỏng chỉ móc trên, và chúng ta siết cái chỉ móc ngoài này vào. Đó, và mình chạy tiếp này. Đó, trong cái trường hợp như thế này thì nó vẫn hơi bị một chút xíu nữa, thì mình chỉ cần là lới chỉ móc trên lên và siết này vào một tí nữa là nó khác ok nhé.
Đó thì bây giờ cái đường bờ chỉ chúng ta nó đã ok, nó đã làm đúng ở cái sườn này nhá. Rồi bây giờ cái trường hợp thứ hai nữa là cái chỉ màu đen, tức là cái chỉ móc trên của chúng ta này nó bị kéo xuống phía dưới này. Thì trong cái trường hợp đấy thì mình sẽ lại giả sử tiếp, thì mình sẽ lại siết cái chỉ đấy, cái móc ngoài này của chúng ta chặt vào. Đó. Và mình sẽ lấy cái chỉ móc trên này ra. Và bây giờ mình sẽ chạy xem nó gặp cái hiện tượng như thế nào nhé. Đó, thì khi cái chỉ của chúng ta chạy này thì các anh chị nhìn thấy phía trên là cái mặt cái bờ chỉ chúng ta đang bị co vào như này nhá. Và chúng ta nhìn xuống bên dưới này. Đó thì các anh chị nhìn thấy là cái chỉ móc dưới của chúng ta là sợi chỉ màu trắng này, nó đang kéo cái sợi chỉ màu đen, tức là cái chỉ móc trên của chúng ta ngược xuống phía dưới này. Đấy, trong cái trường hợp này nó lại ngược lại là do cái chỉ móc dưới này của chúng ta nó chặt quá và cái chỉ móc trên này của chúng ta lỏng quá, thì nó sẽ kéo cái sợi chỉ móc trên của chúng ta ra. Đó, cái móc dưới này nó chặt quá thì nó sẽ kéo cái sợi chỉ móc trên của chúng ta xuống. Thì khi các anh chị vắt sổ thì nó gặp cái hiện tượng như thế này nhá. Đó, trong cái trường hợp này chúng ta lại xử lý bằng cách là chúng ta sẽ xả cái chỉ móc đấy, xả chỉ móc ngoài, tức là móc dưới ra này. Đó. Và chúng ta sẽ siết cái chỉ móc trên, tức là móc trong vào, và chúng ta cầm cái sợi chỉ nó phải đều nhau nhé. Đó, sau khi chúng ta điều chỉnh rồi thì tiếp tục mình lại chạy. Các anh chị vừa chạy chúng ta vừa xem nhé. Đó thì bây giờ nó lại bị cái chỉ móc dưới chúng ta đang bị nhe lên trên như thế này. Đó thì chúng ta lại siết vào một tí nữa, nó đang bị lỏng. Đó, như thế này là ok các anh chị nhé. Đó, khi chúng ta chỉnh bờ chỉ chúng ta này, các anh chị nhìn cái mặt trên này, thứ nhất là cái chỉ móc của chúng ta này, giữa chỉ móc trên và chỉ móc dưới của chúng ta nó thắt nút, nó đan, nó phải cân nhau đúng sườn của bờ vải. Và cái chỉ kim của chúng ta mặt trên này nó phải đây, nó phải phẳng, nó không được gặp cái hiện tượng là hai cái này nó bị mo vào, là tức là bị chặt quá. Và chúng ta sẽ lật xuống phía dưới này. Đó, cái chỉ móc trên của chúng ta không được kéo xuống phía dưới. Và chúng ta kiểm tra này, cái chấm, tức là cái chấm thắt nút của cái chỉ kim của chúng ta bên dưới phần nhiên liệu này, nó chấm nó phải đào. Đấy, nó phải đào. Nếu mà nó chấm nó bị to quá, nó bị nhe quá thì nó gặp cái hiện tượng là bị lỗi. Đấy, nó bị lỏng chỉ. Và các anh chị khi chúng ta vắt sổ ra, chúng ta banh cái vải chúng ta ra này. Đó, nó phải khít vào như này. Nếu mà chúng ta banh ra mà nó lỏng quá, nó gặp cái hiện tượng là bị nhe, tức là cái chỉ kim ngoài chúng ta nó đang lỏng quá, thì khi anh chị vắt xong thì nó cũng như cái đường một kim của chúng ta thôi. Đấy, chúng ta vạch ra nó sẽ bị nhe chỉ. Đó. Rồi thì mình cũng xin tạm dừng clip ở đây. Các anh chị thấy gì mình chia sẻ hay hữu ích thì hãy để lại cho mình xin một like, đăng ký kênh. Mình xin chúc tất cả mọi người thành công nhé.